Xin kính chào quý vị khán giả đang đến với Kỷ nguyên công nghiệp mới, chương trình tin tức chuyên biệt về khu công nghiệp và hệ sinh thái sản xuất Việt Nam. Chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên kênh VTV9 là truyền hình Việt Nam. Và ngay bây giờ hãy cùng điểm qua những thông tin nổi bật nhất. Chính phủ vừa ban hành nghị quyết mới tháo gỡ vướng mắc cho hàng loạt dự án tồn đọng kéo dài, khơi thông nguồn lực đầu tư. Việt Nam đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản sẽ tăng hơn mục tiêu năm trước, chạm mốc 74 tỷ đô la Mỹ. Chi phí logistics cao vừa là gánh nặng với doanh nghiệp trong nước, vừa tác động trực tiếp đến quyết định của nhà đầu tư nước ngoài. Thưa quý vị, Chính phủ vừa ban hành nghị quyết triển khai tháo gỡ khó khăn vướng mắc đối với các dự án tồn đọng kéo dài, tập trung vào các lĩnh vực đất đai, khoáng sản và năng lượng, những điểm nghẽn lớn đang kìm hãm nguồn lực phát triển. Bộ Tài chính được giao chủ trì phối hợp với các bộ ngành và địa phương rà soát phân loại từng dự án, xử lý theo thẩm quyền hoặc đề xuất sửa đổi quy định, ban hành chính sách đặc thù khi cần thiết. Đáng chú ý, trong tháng 1 năm 2026, Bộ Tài chính sẽ đề xuất nghị quyết riêng tháo gỡ khó khăn đối với các dự án BT chuyển tiếp. Danh mục các dự án vướng mắc sẽ được công bố trên hệ thống 751 để các địa phương chủ động xử lý, khơi thông nguồn lực đầu tư. Hạ tầng liên vùng được xác định là điều kiện then chốt để khu thương mại tự do thành phố Hồ Chí Minh hình thành và vận hành hiệu quả. Nội dung này được nhiều chuyên gia nhấn mạnh tại hội thảo kết nối liên vùng, động lực phát triển khu thương mại tự do thành phố Hồ Chí Minh. Nhiều ý kiến nhận định khu thương mại tự do cần được đặt trong cấu trúc liên kết vùng gắn với hạ tầng, sản xuất và logistics của vùng kinh tế trọng điểm phía Nam. Trục Thủ Thiêm, Long Thành, Cái Mép được xem là xương sống, với Cái Mép là cửa ngõ hàng hải quốc tế, Long Thành là trung tâm logistics hàng không, còn Thủ Thiêm giữ vai trò tài chính dịch vụ. Theo khảo sát hơn 2.000 doanh nghiệp, 67,5% doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam báo có lãi trong năm 2025, tăng 3,4 điểm phần trăm so với năm trước, mức cao nhất kể từ năm 2009. Đáng chú ý, đây cũng là lần đầu sau 5 năm, tỷ lệ doanh nghiệp có lãi tại Việt Nam vượt mức trung bình toàn ASEAN. Tổ chức xúc tiến thương mại Nhật Bản JETRO cho biết, kết quả tích cực này đến từ nhu cầu thị trường nội địa tăng, xuất khẩu duy trì đà tăng trưởng và nỗ lực tái cấu trúc, nâng cao hiệu quả hoạt động của doanh nghiệp. Khảo sát cũng cho thấy gần 57% doanh nghiệp Nhật Bản tại Việt Nam dự kiến mở rộng đầu tư từ năm 2026, tiếp tục dẫn đầu khu vực ASEAN. Mục tiêu xuất khẩu nông lâm thủy sản năm 2026 được đẩy lên 73 tới 74 tỷ đô la Mỹ, với cà phê, rau quả và thủy sản tiếp tục giữ vai trò dẫn dắt tăng trưởng trong bối cảnh thương mại toàn cầu còn nhiều biến động. Theo chương trình hành động điều hành kinh tế xã hội năm 2026, Bộ Nông nghiệp và Môi trường đặt mục tiêu kim ngạch xuất khẩu toàn ngành đạt 73 tới 74 tỷ đô la Mỹ, cao hơn mức 70 tỷ đô la Mỹ của năm 2025. Trong đó các mặt hàng chủ lực tiếp tục dẫn dắt tăng trưởng gồm cà phê 9,6 tỷ đô la, rau quả 9,8 tỷ đô la, thủy sản 12 tỷ đô la và lâm sản chính 18,3 tỷ đô la, dự kiến đóng góp hơn một nửa tổng kim ngạch xuất khẩu của toàn ngành. Tại khu vực phía Nam, bất động sản dành cho các khu công nghiệp và logistics đang giữ vai trò điểm tựa quan trọng trong thu hút vốn đầu tư nước ngoài. Theo GLL Việt Nam, đơn vị tư vấn quản lý bất động sản, đến cuối năm 2025, khu công nghiệp tại các thị trường trọng điểm phía Nam có khoảng 27.900 ha, tỷ lệ lấp đầy 84%, giá thuê phổ biến từ 100 tới 310 đô la Mỹ một mét vuông một chu kỳ. Từ năm 2026, thị trường được dự báo chuyển từ cạnh tranh về số lượng sang cạnh tranh bằng chất lượng, khi yếu tố vận hành, công nghệ và phát triển bền vững ngày càng được coi trọng. Theo Ngân hàng Thế giới, thì chi phí logistics tại Việt Nam hiện chiếm khoảng từ 16 cho tới 20% GDP, cao gần gấp đôi mức bình quân toàn cầu và vượt nhiều quốc gia trong khu vực ASEAN. Đây đang là một trong những điểm nghẽn lớn, ảnh hưởng trực tiếp tới năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp vì sức hấp dẫn và môi trường đầu tư. Doanh nghiệp logistics này thường xuyên vận chuyển hàng hóa từ các khu công nghiệp Đồng Nai đến cảng Cái Mép Thị Vải. Tuy nhiên, toàn bộ lộ trình đều phải đi qua quốc lộ 51, tuyến đường thường xuyên ùn tắc. Thời gian kéo dài, chi phí phát sinh tăng cao, buộc doanh nghiệp phải cộng vào giá thành sản phẩm. Thay vì là 3 chuyến trên một ngày thì tình trạng kẹt xe đã dẫn tới chỉ còn một chuyến. Cái thứ hai là trên cái quá trình kẹt xe như thế thì chúng tôi lại bị chi phí phát sinh về nhiên liệu của xe cũng như là chi phí về nhân công cho các cái xe đó đã tăng lên gấp đôi, dẫn đến về tổng giá thành và kết cấu về chi phí của đối với cái logistics, đối với chủ hàng cũng như doanh nghiệp nó tăng lên khoảng từ 30 cho đến 35 và cao điểm nhất là 40% nếu tình trạng kẹt xe và vẫn kéo dài.
Bên cạnh hạ tầng kết nối còn hạn chế, hệ thống cảng biển và logistics của Việt Nam chưa được đầu tư đồng bộ, thiếu liên kết chuỗi. Việc phụ thuộc vào hãng tàu nước ngoài và trung chuyển qua các cảng khu vực khiến chi phí vận tải tiếp tục bị đẩy lên cao. Việt Nam chúng ta phải có một cái đội tàu, không cần phải thông qua các hãng tàu của thế giới. Điều này nó sẽ giảm những cái chi phí mà các doanh nghiệp hiện nay phải trả, như tôi nói là các doanh nghiệp có hãng tàu nước ngoài đã phải thu các doanh nghiệp Việt Nam một công đến 1.200 đến 1.600 một công mỗi container. Điều này nó tác động rất lớn cái chi phí. Chi phí logistics cao không chỉ là gánh nặng với doanh nghiệp trong nước mà còn tác động trực tiếp đến quyết định của nhà đầu tư FDI. Trong bối cảnh cạnh tranh thu hút vốn ngày càng gay gắt, các khu công nghiệp muốn tạo lợi thế cần phát triển hệ sinh thái logistics đồng bộ, từ hạ tầng giao thông, kho bãi, cảng cạn đến dịch vụ số hóa chuỗi cung ứng. Đây được xem là giải pháp căn cơ nhằm kéo giảm chi phí, nâng cao năng lực cạnh tranh và gia tăng sức hút đầu tư cho nền kinh tế trong trung và dài hạn. Thưa quý vị, tại khu vực Đông Nam Bộ, nơi tập trung nhiều khu công nghiệp và cảng biển trọng điểm, kỳ vọng về một bước chuyển cho ngành logistics cũng được đặt ra trong bối cảnh hàng loạt dự án hạ tầng giao thông quy mô lớn đang được triển khai. Và trong chương trình ngày hôm nay, chúng tôi có mời tới trường quay ông Trần Chí Dũng, Ủy viên Ban Thường vụ Hiệp hội Doanh nghiệp Logistics Việt Nam, sẽ cùng trao đổi và chia sẻ thêm về các góc nhìn mới. Xin chào ông ạ. Câu hỏi đầu tiên, thưa ông, chi phí logistics thì hiện đang dao động ở mức khoảng từ 16 tới 20% của GDP. Thì đang tác động như thế nào tới năng lực cạnh tranh của các doanh nghiệp Việt Nam ạ? Chúng ta đều biết rằng là thế giới hiện nay cạnh tranh rất là khốc liệt. Nhích 1% nó có thể thay đổi cái doanh thu ngay lập tức. Như vậy thì lập tức là nó làm giảm cái năng lực cạnh tranh của rất nhiều tập đoàn lớn, đặc biệt là những công ty xuất nhập khẩu. Và như vậy thì vô hình chung nó cũng tạo nên một cái điểm yếu trong cái năng lực cạnh tranh quốc gia. Vậy thì để kéo giảm chi phí logistics thì chúng ta cần nên ưu tiên giải quyết những cái điểm nghẽn quan trọng nào? Thứ nhất là cái cơ sở hạ tầng. Thì chúng ta nhiều năm qua chúng ta đang gần như là quên cái việc là phải tích hợp một cái hạ tầng, chúng tôi gọi là hạ tầng vận tải đa phương thức, và nó có thể tích hợp online và offline, tức là cái môi trường vận hành thực tế với môi trường thông tin nó cũng phải được tích hợp với nhau. Và chúng ta đang làm khâu này chưa được tốt. Do đó là nó sẽ dẫn đến tình trạng là dịch vụ thì chi phí thì cao. Ngoài ra thì chúng ta cũng phải nói đến lực lượng lao động. Những người làm cung cấp dịch vụ logistics của chúng ta đa phần vẫn là truyền thống. Chúng ta chưa cập nhật được với những cái mô hình hiện đại. Với những người sử dụng dịch vụ logistics thì cũng chưa biết để có thể khai thác được cái dịch vụ đấy một cách chuyên nghiệp. Thế do đó là vô hình chung thì mỗi người đóng góp một ít, mỗi yếu tố đóng góp một ít thì cái chi phí của chúng ta nó cao như vậy. Với hàng loạt dự án hạ tầng trọng điểm đang được triển khai tại khu vực Đông Nam Bộ thì những công trình này sẽ tạo ra những cái thay đổi và những cái bước tiến gì cho lĩnh vực logistics nói riêng và sức cạnh tranh và thu hút môi trường đầu tư nói chung ạ? Chúng ta đang có những cái những dự án rất là lớn về hạ tầng, sân bay, cảng biển, cảng trung chuyển, rồi chúng ta có đường kết nối giao thông, các đường vành đai. Tuy nhiên chúng tôi cũng kỳ vọng rằng là chúng ta sẽ được chính phủ, Đảng, Chính phủ và các doanh nghiệp tập đoàn quan tâm hơn nữa để chúng ta có thể đầu tư những cái hạ tầng tích hợp. Nó không chỉ bao gồm cảng biển mà phải đường kết nối giao thông vào cảng biển, không chỉ sân bay mà các cái khu ga hàng hóa ở trong sân bay và cái hoạt động hỗ trợ để có thể khai thác những cái ga hàng hóa đấy. Tại vì chúng ta có 5 triệu tấn hàng chẳng hạn đối với sân bay Long Thành. Và đương nhiên là chúng ta cũng có những cái dự án rất mới như là khu thương mại tự do. Thì không phải một khu mà sẽ phải rất là nhiều khu, có thể là 3 đến 5 cái khu vực ở trong cái thành phố Hồ Chí Minh mới này và Đồng Nai nữa. Thì như vậy chúng ta sẽ tạo nên môi trường đầu tư. Các cái chính sách ưu đãi trong khu thương mại tự do nó rất là lớn và nó sẽ thu hút những cái lượng đầu tư đột phá. Thì như vậy chúng ta hình dung là nếu như tổng kim ngạch xuất nhập khẩu của chúng ta, những cái giao dịch quốc tế của chúng ta bây giờ nó đang là một con số 100% thì có thể chúng ta sẽ kỳ vọng những cái phát triển gấp 3 lần trong khoảng độ 3 đến 5 năm tới. Xin được cảm ơn những chia sẻ của ông. Thưa quý vị, có thể thấy rằng việc kéo giảm chi phí logistics không chỉ giúp cho doanh nghiệp nâng cao năng lực cạnh tranh mà còn đóng vai trò quan trọng trong thu hút đầu tư và phát triển bền vững các khu công nghiệp vùng kinh tế trọng điểm. Và chương trình ngày hôm nay xin được khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong khung giờ 20 giờ từ thứ Hai tới thứ Sáu hàng tuần trên VTV9.